Hello các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Eddie Cương Nguyễn. Mong muốn của tôi là chia sẻ kiến thức và mang lại giá trị cho mọi người. Nhiều bạn á, lên Facebook hỏi Cương là anh Cương ơi, em muốn làm món Nhật nhưng mà không biết mua nguyên vật liệu ở đâu hết, Cương có thể chỉ em không? Thì đây, IQ Gourmet Android là một trong những siêu thị mới mở tại thành phố Hồ Chí Minh, số 18 Bis, Cộng Hòa, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh, đối diện Lotte. Các bạn cùng bước vào đây và xem nơi này có những điểm gì đặc biệt mà mình phải đến đây mà mua thử những nguyên vật liệu này nha. Ok, follow me nha. Rồi ok, bây giờ chúng mình sẽ coi siêu thị có cái gì nha. Ở gian đầu tiên thì tôi thấy có dầu gạo với lại dầu mè. Dầu mè thì cũng xài rồi, dầu mè này dầu mè Nhật Bản nha các bạn. Mùi hương của nó sẽ khác với lại dầu mè con tú của Việt Nam mình. Ok, tiếp theo là mình cũng có mấy cái chai sốt suyu. Sốt suyu này là để xài cho món tempura các bạn. Giấm này là để trộn sushi ha. Rất là nhiều bạn hỏi mình là giấm mua giấm gì, xài giấm Việt Nam được không anh? Thì giấm Việt Nam vẫn được thôi, không có hề hấn gì, nhưng mà giấm gạo nó sẽ mang lại cái hương vị nó chuẩn hơn ha, khá là đầy đủ. Nói chung gia vị của Nhật Bản thì nó cũng không có nhiều, để có rượu sake, có mirin, rồi sốt tonkatsu, đây có đầy đủ hết. Sweet chili sauce, cái màu của nó thì cũng khác với là sweet chili của Việt Nam mình ha, nó mịn hơn các bạn. Nước tương ở đây cũng rất là đa dạng. Nước tương này có Yamasa, nước tương Yamasa. Nước tương này để mình đôi tương nó đã nêm nếm sẵn rồi, các bạn mua về các bạn chỉ có xài thôi, không cần phải nấu lên. Ngoài ra còn có nước tương, nước muối, lết sốt nè. Hãng Yamasa là cái hãng nó cao cấp hơn cái hãng Kikkoman hơn các bạn ha. Các bạn nào muốn thử thì mình có thể tới đây mình thử nước tương Yamasa cũng được. Các bạn thấy là trong ẩm thực Nhật đó, họ nêm nếm họ rất là xài ít về đường, muối và bột ngọt, thì đa số là họ sẽ xài Hondashi. Thì ở đây là lần đầu tiên tôi thấy họ có dashi tôm nữa, rất là lạ. Bột dashi nè, bột Hondashi nhưng mà làm từ cá ngừ, đóng gói rất là đẹp. Cá bào Katsuobushi mà Cương hay sử dụng trong các clip của Cương á. Các bạn thấy trong clip bánh xèo, rồi clip bánh tập tuột rồi đó, Cương có xài cái này ha, thì các bạn có thể mua ở đây luôn. Taste from Kyoto, ok, cái bịch này là cái bịch mà Cương hay xài trong nhà hàng của Cương luôn, cũng là cái sản phẩm trong các clip của Cương luôn ha. Đó, sản phẩm này là Cương thấy nó ngon nhất tại nó mịn mà nó ngon hơn. Còn nhiều sản phẩm khác nữa, có nhiều sản phẩm nó từ Trung Quốc đó các bạn. Thì cái mùi của nó có vẻ cũ và mùi nó hơi mốc hơn. Có kombu, mấy bạn nào mà không biết kombu là cái nào đó là cái này đó. Đây, tảo bẹ khô kombu, dùng để làm dashi, nước dùng dashi thứ hai nha. Cái bột rắc này là thường á là người Nhật sử dụng rất là nhiều ha, họ mua rất nhiều và để ở nhà. Họ ăn chung với gỏi cơm trắng và súp miso, họ rắc họ cho ăn chung với cơm. Cái này là vợ tôi với nè khoái lắm rồi. Nói chung khá đa dạng và khá là đầy đủ. Ok, tiếp theo mình có rau củ quả ở đây đầy đủ ha, rất là sạch sẽ, bao bì rất là sạch sẽ và gọn gàng các bạn, rất là đẹp. Mâm sô đen rồi nhìn rất là đẹp các bạn, chất lượng rất là cao ha. Mix berry nữa nè, thôi lỡ mua thì mua mix berry nè, về làm dessert hay là ăn tươi cũng rất là ngon. Chất lượng trái cây, rau củ quả gì là hàng top hết trơn các bạn. Còn có vỏ quà sẵn nữa nè, giá sương 900.000, 919.000 thôi. Tặng này là thấy đẹp trai đẹp gái liền các bạn. Ok, nói chung là không có gì để mà bàn cãi về chất lượng nữa. Bài trí rất là đẹp và trái cây thì đạt chất lượng cao ha. Ngoài ra ha, còn có sản phẩm đông lạnh Muscle
Natsu này là ướp sẵn in white and ướp. Có cái này là tôi khoái nè các bạn. Trời ơi. Đó. Bò A5 mà còn bỏ vô khay gỗ nữa. Đi dùng để làm quà biếu thì số 1. Rất là lịch sự. Giá tiền cũng rất là đẹp. 1087 555. Đó, dùng vô màu. Cái này mà đem đi tặng hay là ai giận dỗi gì đem tặng mà thấy đẹp trai đẹp gái liền, quá đẹp. Có sườn bò Mỹ nữa nè. Sườn bò Mỹ có patty làm burger, có đầy đủ hết ha. Còn có bạch tuộc Nhật. Bắp bò này thì người ta cũng sắc sẵn ra rồi. Thì các bạn xỏ xiên que hoặc là các bạn nướng trực tiếp cũng được. Khỏi cần phải ướp gia vị gì nhiều, muối với lại tiêu thôi là đủ rồi. Tiếp theo bên gian hàng của mình là mình có rất là nhiều sản phẩm chất lượng nữa ha mấy bạn. Có bò A5, có cốt lết không xương heo của Nhật, thịt heo Nhật mấy bạn. Trời ơi, nhìn cái vân nè, nó không đẹp nữa là thôi luôn á. Nên là tôi cho mấy bạn coi nè. Đó, bò A5 về còn chê vô đâu nữa các bạn. Miếng này là bao nhiêu gram ta? 200 gram 959.000, 700.000 cho 500 gram. Thịt heo Nhật. Thật tình là tôi cũng chưa ăn thịt heo Nhật bao giờ luôn á. Mình còn có hải sản nữa. Bạn nào không biết đó, cá trình nó còn gọi là anago. Thì cá trình trong ẩm thực Nhật thì họ cũng lấy họ trần qua nước nóng trước, sau đó họ đem đi nướng. Ngoài ra mình còn có gì ốc bò voi hả? Rồi tôi nhìn nó bị teo, lạnh quá nó bị co rúm lại. Dạ đây là dòng cá Nhật ở bên em. Thì cá này là nó nhập khẩu trực tiếp từ ở bên Nhật Bản về á anh. Cá này nếu mà anh mua thì mình có hai cách để chế biến. Một là mình có thể đem về nhà để mình chế biến tại nhà, hoặc là mình đem lên phía nhà hàng ở trên lầu. Ở bên em sẽ chế biến miễn phí cho mình. Chế biến miễn phí luôn hả? Dạ. Dạ ở bên đây là khu vực trưng bày heo Nhật với lại bò Nhật ở bên em. Dạ thì em không biết là anh đã từng nghe qua bò Wagyu chưa ạ? Có nghe A5 rồi. Dạ. Giá thành cũng rất là cao bởi vì cái quá trình mà người ta chăm sóc con bò nó cũng rất là phức tạp. Dạ. Đúng không? Thì bên em á là chuyên cung cấp hải sản Nhật, bò Nhật và heo Nhật. Thì bò Nhật ở bên em á là tụi em chọn giống bò Wagyu A5 để cung cấp đến đối tượng khách hàng, chứ tụi em không cung cấp A3 hay A4. Thì ở đây á là bên em sẽ nhập nguyên một con bò về. Thì khi mà nhập nguyên một con bò về như vậy á, thì tụi em sẽ có đầy đủ một phần của con bò, giống như là thịt hông nè, lõi, nạc và ba rọi luôn. Dạ đây, đó là một phần bò. Trời ơi, nhìn coi mấy cái vân nè. Dạ. Mà theo anh biết đó nha, khi mà nuôi bò á, tới lúc mà tới tuổi làm thịt rồi á, làm thịt ra mà bò không có đẹp người ta sẽ xếp hạng thấp hơn đúng không? Dạ đúng rồi. A3 hay là A4. Dạ. Những con bò mà trúng ngay A5 á là giống như là những con bò thành công. Dạ. Bán có giá hơn. Dạ đúng rồi, giá trị nó sẽ cao trong 10 con bò thì sẽ những con bò mà đàn A5 á, cũng không có nhiều. Dạ. Thì bò này á, là tụi em nhập khẩu trực tiếp từ bên cái trang trại ở bên Nhật. Có nghĩa là tụi em không nhập qua trung gian, tụi em là nhà phân phối trực tiếp luôn. Nên là cái giá thành với cái chất lượng thì tụi em sẽ đảm bảo được cho mình. Còn ở bên đây là heo Marumi của Nhật. Thì cái heo này nó cũng được nuôi giống như là nuôi con bò Wagyu của mình vậy đó anh. Dạ, nó cũng được massage, nghe nhạc. Thì cái thịt heo này ăn chất lượng nó cũng rất là ngon. Hải sản tươi sống thì dạ, ở phía bên này thì có cua hoàng đế với lại cua nâu Na Uy, rồi tôm hùm Alaska. Hiện giờ là do là công ty muốn hướng đến cái mô hình đó là cho mọi người là dùng đồ tươi. Có nghĩa là nhiều khi đem một con cua tươi nó cũng to quá, anh về anh cũng không có thể làm trên cái bếp nhà mình. Thì ở đây làm bên công ty người ta sẽ nói bếp hỗ trợ sơ chế và chế biến cho mình, đóng hộp cho mình mang về luôn, để mình về nhà mình có thể dùng trực tiếp mà không cần chế biến lại nữa. Wow. Dạ. Ok.
Hello. Rồi, hôm nay mình sẽ trải nghiệm thử bò Wagyu A5 tới từ tỉnh Okinawa, đúng không? Thì thường thì bò Wagyu A5 này nè, người ta chỉ áp hai mặt và người ta không có lật qua lật lại hoài. Đối với miếng bò mà mấy bạn mà cứ lật qua lật lại hoài thì một lát nữa miếng bò nó sẽ bị dai và nước nó sẽ ra hết. Và khi mà mình nướng bò mình không có ấn miếng bò xuống, mà mình chỉ áp một miếng bò trong một thời gian nhất định, sau đó mình lật lại cái mặt kia. Thì tùy theo cái mức độ chín mà các bạn muốn ăn thì nó có phân loại như thế này ha. Nó có rare nè, rare để bình thường, medium rare, medium well done. Đó thì các bạn rờ vào đây mình sẽ biết. Nhưng mà đối với cái bò Wagyu A5 á thì người ta sẽ trải nghiệm nó khác hơn một chút. Đó là giữa mà medium rare với lại medium nó không khác bao nhiêu á, nó sẽ mềm như vậy hoài à. Thậm chí là tới medium well nó vẫn còn mềm ha. Nhưng mà không có ai ăn bò Wagyu A5 mà đi ăn medium well hết trơn á. Thậm chí là cả medium mà người ta còn thấy nó hơi tào lao nữa. Theo tôi nghĩ là ngon nhất là medium rare là ngon nhất. Còn rare thì phải là bạn phải là gọi là ghiền bò dữ lắm rồi. Nói chung là medium rare là các bạn mất cảm giác luôn rồi. Đó thì bạn mới ăn tới cái mức độ là rare, có nghĩa là nhiệt độ của cái lò của bạn á nó khoảng 300 độ. Các bạn chỉ có áp ở đây chỉ chừng mười mấy giây á, xong chuyển qua bên kia rồi ăn bên trong đỏ hỏn luôn. Nếu như các bạn ăn gọi là tataki á, tataki thì các bạn sẽ ăn rare nó đúng hơn là medium rare. Nhưng mà ở đây thì mình ăn dạng teppanyaki như vậy nè, thì mình nghĩ là medium rare là ngon nhất. Ăn bò Wagyu A5 thì nó đơn giản chỉ là muối và tiêu thôi, chứ mình cũng không cần phải ướp tá lả như là người Việt Nam mình. Đó thì từ quy trình nuôi, cho ăn, cho nghe nhạc, đấm bóp cho tới khi mà giết mổ luôn là ở đây nó đạt chuẩn hết. Cái lần mà Cương đi thi Top Chef năm 2019 á, miếng bò A5 mà Cương xài là của Hitachi. Đó, lúc đó thì Cương áp chảo, cái nhiệt độ cao thì cao, Cương áp hai mặt. Sau đó Cương cũng cho ăn với lại tỏi. Nhưng mà tỏi lúc đó là Cương sous vide cái tỏi đó cho nó mềm. Rồi, cảm ơn bạn. Cảm ơn bạn. Ponzu là một loại sốt mà nó làm từ trái yuzu. Trái yuzu còn gọi là trái quýt hoặc là trái cam Nhật. Nhiều người nói trái chanh Nhật cũng không đúng. Tại vì khi mà Cương cầm cái trái yuzu đó vô á, cái kết cấu nó gần giống như trái quýt nhiều hơn. Đó thì Cương nghĩ đó là trái quýt. Và cái vỏ của trái yuzu này là cái thuộc hàng thơm nhất, do cái tinh dầu nó rất là đặc biệt. Thì cái miếng bò A5 này nè, nó khác với lại các loại bò A5 khác á, một điểm á là cái lượng mỡ của nó không có bị ngấy. Mình ăn vào mình không có bị ngấy. Thường là A5 mình ăn vào những cái khúc mà giống như thăn nội á, nó sẽ bị ngấy nhiều hơn. Ăn vào cắn vô cái nó xịt mỡ lum á. Còn đây là tôi thích đơn giản là chỉ có muối, tiêu, chấm hết. Chảo nóng thiệt nóng, bỏ lên xèo một miếng, xèo đây miếng là xong, chấm hết. Miếng bò nó ngon là bản thân nó đã ngon rồi các bạn. Thì theo mình nhận định thì miếng bò này nó đỡ ngấy hơn rất là nhiều so với những loại A5 khác nha các bạn. Cũng là vua các loại bò ha. Thường á, cái bò Wagyu này, nói về Wagyu cái là người ta nghĩ tới là King of Beef. Mà ở đây hồi nãy tôi thấy ở dưới nó có cái thịt heo mà nuôi giống như thịt bò này luôn phải không? Thịt heo đó thì mình nghĩ nó cũng khá là ngon, tại vì giữa những cái miếng thịt của nó cũng có vân mỡ giống như là thịt Wagyu này luôn ha. Thì những cái bạn nào á mà ít thích mỡ nhưng mà vẫn thích Wagyu á, thì mình nghĩ là cái miếng thịt bò này nó cực kỳ phù hợp với các bạn luôn á. Tỏi này mà chơi tỏi Lý Sơn á,
tỏi Lý Sơn nữa là ngon nữa, nhưng mà con làm cũng chuẩn à. Tỏi này là muốn làm được á mấy bạn phải để dầu lạnh, để dầu lạnh xong các bạn nâng nhiệt độ từ từ lên thì nó mới được như vậy. Mà gặp mình á, mình sẽ làm cho miếng bò nó dày hơn xíu, mình nâng nhiệt độ nó cao hơn nữa, tệ lắm cũng 260 độ á, cao hơn nữa. Sau đó mình sẽ để lên mỗi mặt chừng khoảng 3 phút. Như vậy thì cái miếng bò của mình, nó hai cái mặt của mình nó sẽ giòn hơn. Nhưng mà miếng bò này là mình cực kỳ happy rồi, tại vì mình ăn Wagyu nhiều và mình bắt đầu mình bị ngấy mỡ, còn cái này là ăn hoài được hoài, nó chỉ có bị đau túi thôi. Rồi tuần sau tôi sẽ dắt một người bạn đặc biệt nữa, người bạn của tôi mấy bạn cũng đã biết rồi là ai rồi, một là Khải, hai là Khoa thôi, mà để coi ông nào rảnh tôi rủ ông đó tới để thử luôn cái thịt heo mà nuôi theo phong cách của bò Wagyu này như thế nào ha. Xong một buổi tối ở với AQ Gourmet & Dine và trải nghiệm siêu thị cộng với lại chế biến teppanyaki tại chỗ ở đây, đồng thời trải nghiệm luôn Wagyu A5 đến từ tỉnh Okinawa cực kỳ ngon. Và đồng thời mình trải nghiệm rooftop cùng với lại ban nhạc acoustic rất là tuyệt vời luôn. Rồi những món nước ở đây cũng rất là ngon ha mấy bạn ha. Các bạn hãy đến với AQ Gourmet & Dine và xem thử xem bò A5 ở đây có ngon như lời tôi nói không nha. Các bạn mà thấy ngon để lại phần comment bên dưới thử xem nha. Vậy là năm 2020 với đầy sự thay đổi, đặc biệt là Corona, Covid-19, bão lụt, nói chung là không có gì vui hết. Năm này không có gì vui các bạn, toàn chuyện buồn không à. Mong là năm này sớm qua đi và năm 2021 đầy rẫy những cái sự tươi mới và đến với chúng ta một năm con chuột xui xẻo nó qua rồi. Hôm nay đón một câu, giờ hết tiền rồi, làm việc cực lực hơn nữa. Rồi chúc các bạn năm mới vui vẻ, không còn Covid nữa. Tôi sợ cái Covid này đó, không biết mấy bạn sao, tôi sợ lắm mà. Mong là mọi sự may mắn đến với bạn và gia đình các bạn nữa. Nhớ like, subscribe và share kênh của Cương. Hẹn gặp lại các bạn mỗi thứ năm và chủ nhật hàng tuần. Và bây giờ xin chào tạm biệt nha.